Tôi tên Nguyễn Văn Đen, 49 tuổi, có một vợ, hai con thì còn nhỏ, còn đang đi học. Về bản thân trước tin ý nguyện là muốn làm cái nhà giáo, mới qua học cao đẳng được thời gian vậy đó. Nhưng cái nghề giáo thì lương bổng nó không có đủ sống trong cái gia đình, ra mới không học nữa. Mới nghỉ, mới qua học kế toán được, làm cũng được năm mấy vậy đó. Rồi cũng nghỉ, mới theo có lập gia đình, mới theo gia đình làm nghề tới bây giờ là hơn 30 mấy năm rồi. Cái này nghề này là của như dạng người ta thường xưa người ta nói là cha truyền con nối đó. Thì hồi đó với bây giờ thì cái nghề nó cũng không có khác. Còn cái như dạng mà cái nguồn heo mà nó bị nhiễm bệnh là hồi đó không có, dân người ta cho ăn nó cám tắm bình thường. Còn bây giờ dùng ba cái thức ăn để cho heo nó mau lớn, thành ra nó bị xảy ra cái bệnh dịch. Cái nguồn heo nhập vô là từ khoảng 15 giờ chiều cho tới 19 giờ tối là thú y người ta kiểm heo hơi hết. Rồi đầu nó tối, bắt đầu khoảng 10 giờ rưỡi là mình bắt đầu mình vô mình mần. Thì trước khi vô mần thì cái tổ nào nó cũng có một cái thùng để đựng đồ riêng của mình chứ. Thay đồ xong rồi đồ của người nào thì như quần áo, đồ mặc trong cái chỗ mình làm thì có nào để nó bỏ vô bọc đó. Từ lúc bắt đầu 10 giờ rưỡi vô làm thì cái khâu đầu tiên thì mần như cái khâu đó là giật heo gánh lại chỗ cái bàn đâm đó. Còn cái vụ mà chích điện với cái vụ mà đâm nó khác biệt nha. Là vì chích điện là con heo nó bị giật là nó bị nổ thịt, nó ứ cái mạch máu ở trong. Cái thịt ra nó bị, có khi nó bị bầm, rồi nó bị gãy giò, gãy xương kia nó. Còn cái đâm này là nó không có bị ba cái vụ đó. Chứ còn cái dạng mà nó nhiễm bệnh này kia nọ thì mình cứ nghi là cái thằng nó làm ruột thì nó sợ nó bị dơ rồi kia nọ đấy. Nhưng mà mần đa số là cái toàn bộ cái người mần heo ban đêm thường xảy ra bệnh là như sốt hay là ho, cảm. Người nào cũng vậy chứ, tay chân bị nước ăn vậy đó, rồi ra chợ mua thuốc sức vô, rồi đêm sau cũng tiếp tục mần, tiếp tục vậy hoài, cứ quanh năm suốt tháng. Cái nghề này thì làm hoài vậy đó. Còn cái vụ mà xảy ra như tai nạn này kia nọ thì hiếm lắm, trừ ra là mình mần gấp dữ lắm, không kịp thời gian thì mình làm ẩu. Cái khâu mà đứt tay nó thường xảy ra đứt tay, nhưng mà mấy khâu đó là chỉ có bên cạo với bên mổ nó thường xảy ra thôi. Đứt thì sơ sài rồi băng bó rồi mần tiếp tục. Thằng nào mà bị nhiều quá thì cho nghỉ 1-2 đêm mà nó cũng vẫn vô mần lại bình thường. Ngày xưa thì người ta thường ăn tiết canh rồi lắm, bây giờ tại người ta đồn nó bệnh ung thư này kia nọ. Chứ cũng mấy tôi cũng ăn bình thường, nhưng cũng 2-3 bữa ăn tuần hoặc nửa tháng gì cũng phải ăn lặn như thế cho nó mát. Mấy tôi đâm heo thì lựa máu heo nào tươi mới hứng. Nhưng còn mấy người dân bây giờ người ta cũng lâu lâu người ta cũng lại người ta mua, nhưng mà người ta nhờ mình cái máu nào đánh tiết canh nó ngon, nó tốt thì mình cũng mua giùm cho người ta, cũng hứng bán cho người ta bình thường vậy. Chứ không có bệnh hoạn gì. Nếu bệnh mấy tôi chết luôn rồi. Thì mần tới cái từ lúc 10 giờ rưỡi mần cho tới khoảng 12 giờ là cái giờ đó là mình chờ thú y người ta lăn dấu mình nghỉ giải lao, mình uống nước. Cái nguồn nước thì ở dưới sông cũng bơm lên bồn trên cao. Người ta nói người ta có khử trùng, rồi nước đó vẫn ăn uống bình thường. Rồi mấy tôi mần xong rồi cũng vẫn uống nước đó, rồi tắm rửa cũng nước đó, rồi mần heo cũng nước đó. Còn cái vụ mà heo bệnh thì con heo lúc mà còn sống thú y đã kiểm rồi. Khi mình mần nó có phát hiện như nó bị bệnh nhiễm gì trong đó, vàng da hay là vàng mỡ vậy đó, báo cho thú y biết, thú y lại ta kiểm. Nếu mà người ta cảm thấy heo này được ta mới cho đem ra chợ, còn không được là ta thú y ta tiêu hủy hết. Còn cái vụ mà heo mà nó bị nhiễm là ảnh hưởng do cái chuồng cũ hồi trước, vì thú y người ta kiểm rồi là lúc nào ta cũng cho nhập chuồng hết. Nhưng mà mình mần không hết rồi để chừng 3-4 đêm heo nó buộc nó phải nhiễm. Nhưng mà thú y là lúc nào ta cũng có khử trùng hết mà cũng không hết, bị cái lò đó, cái chuồng chạy là nó cũ hồi trước rồi. Thành ra bây giờ cái người lái đem về là mần, như là có nhiều chăng đó là cũng đêm thứ hai là phải mần cho hết, chứ không dám để lâu là nó bị nhiễm, là bị lông mồm lông móng bị gan. Mình mần tới giờ mà 3 giờ mấy là nó xong rồi đó, là mình tắm rửa. Ba cái đồ mình làm thì mình đem rửa bằng chùi, bằng trấu với xà phòng mình á, rồi đem bỏ gọn ngoài thùng, đồ cất đồ đàng hoàng, rồi mình về đầu đi là đi ăn cơm. Vậy là nhà nhỏ em cái chỗ căng tin nó nấu cơm sẵn,
mình đem lấy thịt ở trong đó mình đem ra mình về mình xào nấu mình ăn những bình thường, nếu mà có bệnh thì mình đâu dám ăn. Vậy cái cảm nghĩ thì nói trắng ra tôi giờ cũng lớn tuổi, cũng mần cũng mấy chục năm rồi, cũng tính là mình mần hết cái dịp Tết này rồi là mình cũng nghĩ mình làm cơ sở khác. Bây giờ hồi đó thì mình không có cái đất ruộng là cái cơ sở gì nè, thành ra mình mới tiếp nghề làm với cha mẹ, theo cái nghề của cha mẹ hoài. Chứ mình biết rằng làm là sau này nó cũng tiền thì nó đủ sống đó, nhưng mà cái là nó bệnh dữ lắm, thành ra nghĩ để cho con nó kiếm cái nghề khác nó học nó làm.